Chào mừng mọi người quay trở lại với kênh Buka Snow Handmade. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc buộc tóc rất là xinh xắn bằng len mohair nhé. Mình sẽ sử dụng len mohair này để móc buộc tóc nhé. Kim móc các bạn sẽ sử dụng kim móc 2.3mm và một cái phôi buộc tóc để chúng ta móc. Ngoài ra thì chúng ta không thể thiếu là kéo, kim khâu len và những cái kim đánh dấu nha. Bây giờ chúng ta sẽ vào móc thôi. Đây, các bạn sẽ sử dụng len để cho chắc chắn hơn thì chúng ta sẽ buộc vào buộc tóc. Và sau đó thì các bạn sẽ kéo sợi len qua, tạo một nút thắt. Các bạn sẽ móc 85 mũi đơn vào buộc tóc này. 1 2 3 4 5 6 7. Sau khi móc xong 85 mũi đơn thì chúng ta sẽ kết hàng vào chân của mũi đơn đầu tiên, một mũi trượt. Sau đó thì các bạn sẽ lên 3 bính 2 3 và móc vào chân vừa lên bính một mũi kép 3. Chân tiếp theo chúng ta sẽ móc 2 mũi kép 3 chung một chân móc. Và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết hàng nha. Rồi các bạn sẽ móc cho đến hết hàng và mình sẽ gặp lại các bạn ở cuối hàng nha. Đến đây thì chúng ta sẽ kết hàng vào chân của mũi kép đầu tiên. Rồi sau đó chúng ta sẽ cắt len. Rồi ở đây thì chúng ta sẽ móc hoa và lá, nên là chúng ta sẽ chia ra bằng cách là đánh dấu lại. Thì mỗi cái khoảng cách của hoa và lá này sẽ cách nhau là 16 chân mũi, nên các bạn sẽ đếm và chúng ta sẽ đánh dấu lại. Đây, chúng ta sẽ đếm nha. Chúng ta sẽ đánh dấu lại một chân bất kỳ, sau đó bắt đầu đếm 2 4 6 8 10 12 14 16 và 16 chúng ta sẽ đánh dấu lại. Tiếp tục thì chúng ta lại đếm tiếp 2 4 6 8 10 12 14 16 và các bạn sẽ đánh dấu cho đến hết hàng nha. Rồi chúng ta đã đánh dấu xong rồi. Bây giờ các bạn sẽ móc nha. Bây giờ mình sẽ móc cái phần cành và lá nhé. Các bạn sẽ đâm kim vào chân mũi kế bên chỗ chúng ta đánh dấu và chúng ta sẽ cho len vào. Ở đây mình móc len màu xanh, còn nếu các bạn thích móc len màu gì thì tùy các bạn lựa chọn nha. Đầu tiên thì các bạn sẽ móc lên giúp mình một nút thắt.
tiếp tục sẽ móc lên 6 bính, 1 2 3 4 5 6, và sau đó chúng ta sẽ quay lại móc vào chân thứ hai, chân bính thứ hai chúng ta móc một mũi trượt. Tiếp đến thì chúng ta sẽ móc một mũi kép. Ba chân tiếp theo chúng ta sẽ móc 3 mũi kép liên tiếp. Rồi, chân cuối cùng chúng ta sẽ móc một mũi trượt. Tiếp theo chúng ta sẽ móc lên 3 bính, 1 2 3, và chúng ta sẽ móc tiếp tục 6 bính, 1 2 3 4 5 6, và lặp lại chúng ta sẽ móc vào chân mũi thứ hai, chân bính thứ hai đó, chúng ta móc một mũi trượt, tiếp tục móc 4 mũi kép liên tiếp. Chân cuối cùng chúng ta móc một mũi trượt ở đây. Rồi tiếp tục thì các bạn sẽ lặp lại khoảng cách giữa 3 lá thì chúng ta sẽ móc 3 bính, sau đó chúng ta sẽ móc 6 bính và lặp lại cách móc chiếc lá như mình hướng dẫn. Các bạn móc làm sao để chúng ta đạt được 5 chiếc lá. 2 3. Sau khi chúng ta móc xong 5 lá thì chúng ta sẽ lên một bính và cắt len đi. Rồi thì các bạn sẽ bóc cái phần lá này, nhưng mà chúng ta sẽ bỏ qua một cái phần đánh dấu, chúng ta móc vào cái phần đánh dấu thứ hai nha. Và ở đây cũng vậy, thì chúng ta sẽ móc tất cả là chúng ta sẽ móc 5 cụm lá. Chúng ta sẽ bỏ vào cái phần ở giữa này, cái phần chúng ta đánh dấu ở giữa, móc phần này, phần này, phần này và phần này nha. Rồi hẹn gặp lại các bạn sau khi chúng ta đã móc xong. Phần lá thì mình đã móc xong rồi. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn. Chúng ta sẽ giấu cái phần len này đi ha. Bây giờ chúng ta sẽ móc phần hoa. Các bạn tạo giúp mình vòng tròn ma thuật. Tạo một nút thắt.
móc vào vòng tròn 5 mũi đơn. 1 2 3 4 5. Sau đó rút vòng tròn lại và nối với chân mũi đầu tiên. Chân mũi chúng ta đã đánh dấu nè, chúng ta nối bằng một mũi trượt. Rồi tiếp tục các bạn sẽ móc lên giúp mình 4 bính. 1 2 3 4. Sau đó quay lại móc vào chân tiếp theo, một mũi kép. Tiếp tục móc lên một bính và móc vào chân tiếp theo, một mũi kép. Lặp lại cho đến hết hàng nha. Rồi sau đó chúng ta sẽ kết hàng vào chân bính thứ 3. 1 2 3 nè, chúng ta sẽ kết hàng vào đây, một mũi trượt và sẽ cắt len. Lõm lại. Bây giờ chúng ta sẽ móc cánh hoa. Chúng ta sẽ đổi màu len khác để móc cánh hoa. Chúng ta sẽ đâm kim vào cái phần lỗ nè, sau đó hút len qua và móc lên, tạo một nút thắt ở đây. Sau đó chúng ta sẽ móc vào đây 6 mũi nửa kép chưa hoàn thành để tạo thành mũi bắt đất. 1 2 3 4 5 6. Sau khi các bạn đã móc được 6 mũi nửa kép chưa hoàn thành, kéo lên và rút qua một lần. Tiếp tục chúng ta sẽ móc lên một bính, kéo dài mũi móc lên và móc vào cái phần lỗ thứ 2 nè. Chúng ta sẽ móc tương tự 1 2 3 4 5 6. Sau đó kéo lên qua một lần và chúng ta sẽ lên một bính, và chúng ta lặp lại cho đến khi chúng ta hoàn thành hàng này nha. Sau khi chúng ta móc đến cuối hàng thì chúng ta cũng sẽ kết hàng vào cái phần chân bính nè, chân bính đầu tiên nè. Chúng ta sẽ kết hàng vào đây, một mũi trượt. Tiếp theo các bạn sẽ móc lên giúp mình một bính, và ở đây thì chúng ta cũng sẽ có cái phần phẳng trống nè. Rồi chúng ta sẽ móc vào đây một mũi đơn. Tiếp theo chúng ta móc 2 mũi kép. Phần mũi đơn các bạn kéo cao một chút xíu nha. Tiếp tục chúng ta sẽ móc một mũi đơn vào đây nè, mũi đơn mình sẽ kéo cao tí. Tiếp tục thì chúng ta sẽ lặp lại, chúng ta móc
một mũi đơn vào cái khoảng trống này, khoảng trống mà cái bính mình lúc nãy, hàng thứ 3 chúng ta móc đó, ta móc vào đây một mũi đơn, 2 mũi kép, một mũi đơn. Rồi bây giờ các bạn cứ lặp lại cho đến hết hàng nha. Sau khi chúng ta móc đến đây thì chúng ta sẽ kết hàng vào chân của mũi đơn đầu tiên, một trượt, sau đó chúng ta lên một bính và chúng ta sẽ cắt len. Rồi các bạn sẽ móc thêm 4 cái hoa này nữa nha.